Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở video trước, như mình đã giới thiệu, sau khi trở về Triệu Quốc, Vương Lâm rất nhanh đã trở về căn nhà nhỏ khi xưa của mình. Lại một lần nữa, ký ức về cha mẹ lại hiện về trong tâm trí của anh ấy. Cuối cùng, đứng trước bài vị cha mẹ, Vương Lâm thề một câu nói: "Con bất hiếu Vương Lâm, hôm nay thắp hương tế bái, ta thề sẽ lấy đầu toàn bộ đằng ra vì cha mẹ dựng một tháp đầu người." Nói xong, Vương Lâm định rời đi thì bất ngờ có người đi tới. Cẩn thận ẩn thân quan sát, Vương Lâm nghe lời nói của người kia thì biết được đây là hậu nhân đời sau của Tứ Thúc. Bởi thế, anh ấy rất nhanh đã xuất hiện. Sau đó, hỏi người kia vài điều, Vương Lâm liền đưa cho nữ tử hậu nhân của mình một bình chứa đan dược rồi mới rời đi. Không lâu sau, dùng thần thức tra xét, Vương Lâm đã phát hiện ra vị trí của đằng Hóa Nguyên. Ngay lập tức, anh ấy liền dùng trận kỳ phong tỏa đằng Gia Thành. Tiếp theo, lấy máu huyết đằng Lệ, Vương Lâm dùng thủ pháp rất nhanh đã phát hiện ra vị trí của toàn bộ người đằng Gia. Xác định được phương vị của bọn chúng, Vương Lâm bắt đầu cuộc truy sát của mình. Đầu tiên, anh ấy tới Thiên Đạo Môn. Ở đó, cứ hễ trong tông môn này, ai họ đằng đều bị lấy mạng, sau đó hồn phách đều bị ném vào trong hồn kỳ. Chỉ cần ai đứng ra ngăn cản, kể cả là Nguyên Anh kỳ, tất cả đều bị cực cảnh thần thức lấy mạng tại chỗ. Cứ thế, nơi đây trải qua một màn đẫm máu. Rất nhanh, từng người nhà họ đằng cứ thế bỏ mạng. Mỗi nơi Vương Lâm đi qua, tới đâu, người của đằng Gia liền đổ máu tới đó. Lần này, Vương Lâm muốn cho đằng Hóa Nguyên nếm trải cảm giác của mình. Rốt cuộc, chỉ sau vài ngày, Vương Lâm đã lấy mạng 960 người của đằng Gia. Biết được tin có người lấy mạng người đằng Gia nhanh như thế, đến đằng Hóa Nguyên cũng phải kinh ngạc. Thế nhưng càng như thế, nó lại càng làm tên kia hứng thú. Truy xét một hồi, đằng Hóa Nguyên liền hiểu người đang truy sát gia tộc họ đằng kia chính là Vương Lâm. Bởi vậy, hắn ta liền nổi trận lôi đình. Nghĩ tới ánh mắt của Vương Lâm khi tự bạo, hắn cảm thấy rùng mình. Ánh mắt đó đã khiến lão hãi hùng, đeo đẳng suốt 400 năm qua. Còn Vương Lâm, trên đường đi, anh ấy rốt cuộc cũng gặp lại Tức Mặc lão nhân, người gián tiếp khiến Vương thị gia tộc bị xóa sổ. Lần này gặp lại, tên kia đã là Nguyên Anh sơ kỳ. Thậm chí, cho dù hắn sử dụng pháp bảo để gia tăng tu vi đến Nguyên Anh hậu kỳ, đáng tiếc, kết cục của hắn trước sát tinh Vương Lâm vẫn thế, chỉ tích tắc ngắn ngủi. Sau khi giao chiến, Vương Lâm đã cho hắn bỏ mạng. Tiếp theo, chính người trong số những tinh anh của đằng Gia cũng lần lượt bỏ mạng, tất cả đều bị Vương Lâm lấy mạng trong nỗi sợ hãi khôn cùng. Cuối cùng, Vương Lâm cũng tới đằng Gia Thành. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Đằng Hóa Nguyên, Vương mỗ đến đây, đừng mong có ai chạy thoát." Nghe vậy, đằng Hóa Nguyên liền sai 4 Nguyên Anh tu sĩ lên đối chiến. Thế nhưng, 4 người này cũng chẳng cầm cự được lâu. Rất nhanh, bọn họ chỉ trong tích tắc, toàn bộ bị Vương Lâm lấy mạng. Sau đó, Vương Lâm đứng sừng sững giữa trời. Nhìn đằng Hóa Nguyên mang theo ánh mắt của tử thần, Vương Lâm lạnh giọng nói: "Đằng Hóa Nguyên, người vẫn khỏe chứ?" Dứt lời, Vương Lâm đưa bàn tay khổng lồ ập xuống đằng Gia, khiến hàng chục người lập tức bỏ mạng. Trong đó, một giọt máu vô tình bắn vào mặt đằng Hóa Nguyên, khiến tên kia càng thêm run rẩy, ánh mắt thập phần lo sợ. Chẳng những thế, Vương Lâm còn lấy đầu lâu của những người vừa bỏ mạng kia và xếp thành một tháp đầu người cao chót vót, chọc thẳng tới trời. Chứng kiến sự tình trước mắt, có không ít người phải kinh ngạc và sợ hãi. Cuối cùng, cắn chặt răng, đằng Hóa Nguyên liền mạnh mẽ lấy ra trận kỳ chứa bên trong là hàng ngàn oán linh đang giãy giụa. Sau đó, hắn ta tỏa ra pháp lực muốn công kích Vương Lâm. Đáng tiếc, Vương Lâm lại không muốn giao chiến, thân hình khẽ chuyển, anh ấy liền đi lấy mạng từng người của đằng Gia. Cứ thế, tháp đầu người kia đã càng ngày càng cao lớn, số người bỏ mạng cũng ngày càng nhiều. Phút chốc, người của đằng Gia đã tuyệt mệnh gần hết. Nhìn thấy cảnh tượng này, đằng Hóa Nguyên gào thét, thế nhưng hắn cũng không thể làm gì được. Còn Vương Lâm thoáng tích tắc lấy mạng trăm người, thanh âm anh ấy nhìn tên kia lạnh lùng nói: "Đau đớn sao? Năm đó ngươi hạ sát toàn tộc ta, lòng ngươi có cảm thấy đau không?" Nghe vậy, đằng Hóa Nguyên chỉ nói được vài lời. Cuối cùng, một thanh cự kiếm trên đỉnh đầu xuất hiện, hắn ta liền phun ra một ngụm máu rồi cầm nó bổ thẳng xuống đỉnh đầu Vương Lâm. Đáng tiếc, khi nó đập vào cực cảnh thần thức liền tan vỡ. Thấy vậy, đằng Hóa Nguyên sợ hãi, hắn ta nói cho Vương Lâm biết, người năm đó chỉ điểm khiến vương tộc bị diệt, đó chính là Cao Khải Minh. Thế nhưng, cho dù tên kia nói ra điều đó, Vương Lâm cũng không có dừng lại. Sau một hồi, toàn bộ đằng Gia đã diệt sạch, chỉ còn lại mình đằng Hóa Nguyên. Nhìn Vương Lâm, tên kia không một chút phản kháng, và để cho hắn ta toại nguyện, Vương Lâm liền một kiếm xuyên tâm, chấm dứt sinh mệnh của hắn. Cứ thế, mối thù hơn 400 năm chấm dứt, đằng Gia bị diệt sạch, không còn một ai. Thế nhưng, Vương Lâm vẫn chưa dừng lại. Ngay sau đó, những người có liên quan đều không thể thoát được. Và tiếp theo, Vương Lâm sẽ đi tìm những người nào? Liệu rằng còn những ai sẽ phải trả giá? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!